Rồi tối chủ nhật có một con gái đến lấy máy cho anh trai bận con này T470 RAM 16GB, ổ cứng 512, RAM 16GB, con này Core i7 6600U T470. Con này hai lớp niêm phong, hàng nhập Mỹ nhé. Mã mông của nó nhập khẩu chính ngạch bởi HanoiLab. Số series number của nó, số series number của nó là PF14BL0N. Đây mới là lớp niêm phong máy, kia là lớp niêm phong thùng. Thêm một quyển này nữa, quyển này linh kiện nó tất cả những cái linh kiện này, nhiều cái gì nó có hết bày. Con này có 2 pin, một pin trong, một pin ngoài, bạn xé đây. Thì 470 nó rất mỏng và nhẹ. Con này cả pin lắp vào tầm 1,6 cân. Số series number nhìn kỹ vào đây thì thấy mới thấy. Hai pin có các pin trong, tổng dung lượng của nó có thể lên được đến 8-10 tiếng. Cổng này giới thiệu qua này, cổng HD, bên này có cổng HDMI và cổng các mạng này. Đấy, hai cổng USB. Đây là mặt đằng sau. Bên này có cổng Thunderbolt, cổng USB, tức là cũng đầy đủ hết các cổng, không thiếu các cổng nào. Nói lại y xì như ban đầu nhé. Túi sách có để ngoài. Đóng vào như nào đi. Để ra nhà đóng vào như thế. Mình cài cái cơ bản. Không cần cài gì đâu, chỉ cần có win thôi gì. Vâng, có win này. Và rất đơn giản là
anh ấy chỉ cần bung win thôi, con này nó in lâu bản quyền rồi. Dân IT dùng máy ảo dùng thì những cái phần đấy nó quá sành giọt rồi không cần cài đặt. Cái này là dân IT dùng làm để cốt cung các thứ, chạy máy ảo mới chuyên dùng. Màn hình con này là màn hình cảm ứng IPS anti glare, xong cũng rất là đắt tiền. Bo con này nó bo bằng sắt luôn này. Đấy. Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to... Your keyboard is... Do you also type... Now let's get you connected. Next, type what you want to name your account. Có tên máy là gì? Tên anh tên là gì để gõ tên vào rồi. Chỉ cần gõ chữ chung là ThinkPad chẳng hạn như thế. Thì với sáu đổi được. Sáu đổi được mà. Vâng. Okay, now Hey, look, that's me. These are the settings Microsoft recommends. Go ahead and review them, and select Accept when you're ready. Your device manufacturer would like your contact info to send you updates. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. Vào qua check cấu hình bắt đầu xong. Các cổng đầy đủ, các tính năng đầy đủ hết. Camera nhận dạng vân tay, backlit, keyboard, Bluetooth, không thiếu cái gì đâu. Build trên một cái vỏ máy tương đối nó mỏng, nhẹ. Pin thì lâu. Dòng này bàn phím gõ sướng nhất ấy. Ai mà gõ nhiều bàn phím dân làm cốt là gõ bàn phím này là sướng nhất. Mà gõ lâu rồi kể cả bàn phím nó bóng lên rồi nhưng chữ nó không mờ đi. Nhiều người rất thích làm cốt, rất thích cái này. Windows là Windows 10 Pro bản quyền vĩnh viễn luôn. Rất là đẹp. Đi check cái cấu hình. Đây, Win 10 Pro này. i7 6600U này, RAM 16GB này. Đấy, đủ cấu hình luôn. Rồi, giới thiệu như thế thôi. Cái này cho anh cần bảo chỉ cần nhanh gọn thôi, không cần đơn giản như thế. Rồi, xin chào, cảm ơn.